Hello, chào các bạn. Bài lab trước chúng ta đã dựng được server Jenkins rồi. Thì bài lab này chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về Jenkins, cụ thể là CI/CD ha. Thì lúc này Jenkins sẽ đứng giữa GitLab và cái con Lab Server này. Nó như là một trung gian kết nối giữa GitLab và Lab Server để chạy CI/CD ha. Khi mà GitLab có code nào đó được đẩy lên thì nó sẽ báo hiệu cho Jenkins để build, sau đó deploy lên cái con Lab Server ha. Rồi cụ thể là giữa GitLab và Jenkins nó sẽ kết nối với nhau thông qua token API và webhook ha. Đó, khi mà có những cái event nào đó như là push hoặc là merge hoặc là những event cho mình định nghĩa thì nó sẽ báo cho Jenkins biết là có sự thay đổi, thì Jenkins sẽ chạy CI và CD ha. Rồi giữa Jenkins và Lab Server nó sẽ kết nối với nhau thông qua một cái Jenkins agent ha và một secret file đó. Rồi cụ thể là cái cơ chế nó như thế đó. Rồi mình sẽ tiếp tục tìm hiểu và mình sẽ kết nối giữa Jenkins với GitLab và Jenkins với Lab Server ha. Sau đó mình sẽ test một cái CI/CD đơn giản để mình hiểu được cái cơ bản. Rồi tới bài lab sau chúng ta sẽ đi sâu hơn ha. Rồi ok. Bây giờ bài lab này chúng ta sẽ sử dụng ba cái máy ảo. Một cái máy Jenkins server mình đã dựng rồi. Một máy GitLab trước đó mình đã sử dụng và có những cái dự án trên đó rồi. Và một cái Lab Server. Ok. Thì yêu cầu đầu tiên là cái version của cái Java ở trên cái máy Lab Server với cái máy Jenkins nó phải giống nhau ha. Thì cái máy Jenkins khi mình cài đặt thì mình đang sử dụng cái Java version 17. Thì mình nhớ không lầm thì cái con Lab Server trước đó mình cũng đang sử dụng version 17 luôn. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra lại một lần nữa ha. Rồi mình sẽ sử dụng câu lệnh này. Ok, mình sẽ sử dụng câu lệnh này mình kiểm tra Jenkins và Lab Server. Rồi Jenkins đang là version 17 và Lab Server rồi cũng là version 17 luôn ha, hai version giống nhau và thỏa được cái yêu cầu ban đầu. Rồi đầu tiên mình sẽ cấu hình vài cái thông số ban đầu trên cái con Jenkins server để nó lắng nghe cái agent ở trên con Lab Server trả về ha, cái board đó. Thì đầu tiên là mình sẽ lựa một cái board đó còn đang trống chưa sử dụng thì mình sử dụng nó để mình lắng nghe ha. Mình sẽ sử dụng câu lệnh này, mình xem thử coi hiện tại nó đang listen những cái board gì trên cái con Jenkins ha. Đó, đây là những cái board mà Jenkins nó đang mở ha. 443, 80, 22, 8080, 53. Rồi ở đây mình sử dụng cái board 4 số 9 ha để lắng nghe với lại cái agent. Thì board 4 số 9 là hiện tại là mình thấy là chưa có sử dụng nè ha, chưa có sử dụng. Rồi đầu tiên mình sẽ vô cái trang web của Jenkins ha. Rồi Jenkins ok, mình vô setting, mình vô security. Rồi đây mình sẽ fit một cái board cho nó ha, là board 4 số 9. 4 số 9. Rồi ok, mình lưu lại ha, save lại. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra lại coi nó đã mở cái board 4 số 9 chưa ha, trên cái này. Rồi mình đã thấy là nó mở cái board 4 số 9 rồi ha, đây ha. Ok, rồi bây giờ mình bắt đầu cấu hình kết nối giữa Jenkins với cái con Lab Server trước ha. Rồi nghĩa là mình sẽ cài đặt cái Jenkins agent và kết nối với Jenkins từ con Lab Server. Rồi mình sẽ tiến hành mình add cái Lab Server lên cái con Jenkins ha. Rồi mình vô phần node, new node nè. Rồi
not. Rồi new ha. Rồi mình đặt là lab server 2 đi cho nó không trùng với lại cái con runner của những bài lab trước mình tạo tên là lab server ha, thì để mình tạo 2 đi. Rồi mình bấm vô đây permanent ha, create. Rồi ở đây mình cho số 3 đi. Rồi cái địa chỉ root là cái thư mục một đĩa đó. Rồi mình sẽ cho nó là Sigma Jenkins ha. Đây nó cũng gợi ý cho mình ha. Sigma Jenkins. Rồi label đây. Label đây là cái tên của cái agent ha. Thì mình sẽ đặt là lab server 2 luôn. Để xíu nữa khi mình viết cái rip byline đó, CI/CD á, thì mình sẽ gọi tới cái label này ha. Rồi lab server. Rồi lưu lại ha. Ok. Rồi mình đã có rồi ha. Đó. Rồi bấm vô. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng secret file, nên mình sẽ sử dụng 3 câu lệnh này ha, để mình chạy ở trên cái con lab server. Rồi bây giờ trên cái máy lab server mình cần phải add host ha. Mình add cái host của cái máy Jenkins vô để lát nữa nó phân giải được ha. Giờ mình sẽ tiến hành mình cài cái gói cơ rồi và tạo một cái user tên là Jenkins. Rồi giờ tạo cái thư mục và Jenkins ha, là cái thư mục hồi nãy mình khai báo ở phía trên đó, cái thư mục mình khai báo ở trên đây nè. Đó. Rồi mình sẽ change owner cho nó, để cái thư mục này nó thuộc user Jenkins và group Jenkins ha. Rồi ok, mình sẽ add host trước ha, trên lab server. Copy server. Rồi tạo user Jenkins. Rồi sau đó tạo thư mục và sẽ owner. Trên owner. Rồi thử nha, ls-l và đây đã chuyển owner sang Jenkins rồi ha. Ok, rồi mình sẽ chuyển qua thư mục này và chuyển qua user Jenkins. Rồi mình đã chuyển qua user Jenkins rồi ha. Rồi mình sẽ chạy 3 câu lệnh đó ha. Hiện tại là cái folder là đang trống ha, không có gì hết. Đầu tiên mình sẽ tạo một cái secret file. Mình sẽ copy đây. Download cái file agent.sa này về. Rồi lại hết ra. Ok, mình đã có 2 file. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử ha. Rồi nó đã báo là connected rồi ha, nó đang chạy foreground. Đó, bây giờ mình qua cái con Jenkins mình sẽ thấy nó đã có kết nối ha.
Rồi, mình đã thấy nó đã có kết nối. Đây, kết nối rồi. Rồi. Rồi, ở đây mình thấy nó cũng báo cái lỗi là free swap space ha. Thì mình cũng sẽ chỉnh cho nó là 2 GB ha, để nó không báo lỗi nữa. Rồi, trước khi mình chỉnh cái swap space đó thì mình sẽ chuyển qua mình sẽ sử dụng, thay vì mình sử dụng cái câu lệnh này, mình đang kết nối bằng HTTP thì bây giờ mình sẽ kết nối bằng HTTPS ha. Thì để làm được điều đó thì mình phải chỉnh lại cái file exit ở trên con Jenkins một chút. Rồi, đầu tiên mình sẽ chỉnh lại cái file ha. Rồi, mình sẽ cần phải sửa lại cái file này. Thì mình xóa hết đi, mình sẽ dán vô. Rồi, mình sẽ copy này ha. Mình sẽ nhờ CUT nó format lại cho mình ha, cho chắc ăn, để vì nó bị nhảy tùm lum la, nó không còn đúng cái chủng nữa. Rồi, copy ha. Rồi, dán vô. Rồi, lưu lại. Rồi, restart lại. Rồi, sẽ set full ha. Rồi, mình tiến hành import cái CA vào cái con lab server ha. Rồi, copy trên con lab server. Rồi, mình kiểm tra thử coi có cái file chưa ha. Jenkins. Rồi, đã có cái key trong đây rồi ha. Ok, mình kiểm tra cái folder Java đang dùng. Rồi, Java 17 này ha, để mình biết được cái folder để mình import cái CA vô. Rồi, mình chuyển về user root. Giờ mình tiến hành mình import vô ha, import vô folder này đó. Rồi, mình copy trước đi. Copy. Rồi, mình exit ha, chuyển về root. Yes. Rồi, đã được thêm vô cái case store này ha. Ok, kiểm tra. Ok, đã trusted rồi ha. Rồi, chuyển qua Jenkins. Giờ mình chạy lại cái câu lệnh đó xem nó còn báo lỗi không nha. Rồi, ok, connected rồi ha. Rồi, ngon lành. Rồi, mình qua cái máy này. Rồi, vẫn connected. Rồi giờ tiến hành mình chỉnh cái này ha. Thì nhất định thì nó cũng sẽ giống như cái bài trước thôi. Rồi, mình sẽ copy cái này chạy luôn ha. Rồi. Rồi, mình sẽ chuyển về rút lại. Rồi, vô. Em vô boot. Rồi, kiểm tra lại. Rồi, đã có 2 GB ha. Ok. Chuyển vào Jenkins lại. Rồi, mình trả lại câu lệnh 16 này ha.
Rồi, đã connected. Chuyển vào đây mình refresh lại. Rồi, ok, đã hết ha. Rồi, mình muốn thì kiểm tra. Thì ở đây là nó đang chạy foreground rồi. Thì mình muốn kiểm tra thì bạn phải tạo một cái connection khác. Rồi, đã có 443 rồi ha. Đó. Rồi, ok. Rồi, tiếp theo mình sẽ cài cái plugin GitLab và Blue Ocean ha. Trên Jenkins server. Rồi. Mình sẽ cài thêm plugin GitLab. Một cái. Rồi. Blue Ocean. Rồi, cái này là cái gì thì một lát nữa mấy bạn sẽ hiểu ha. Trước mắt thì các bạn cứ cài theo nó đi. Thì cái này chỉ là một cái plugin để giúp mình view được cái CI/CD mình đã chạy nó rõ ràng hơn thôi, dễ nhìn hơn. Rồi, mình install ha. Rồi, mình bấm vô dấu check này luôn ha, để nó restart lại. Đó. Rồi, tiếp theo trong lúc nó đang install thì mình sẽ làm việc khác ha, tại cái này nó tốn khá nhiều thời gian. Rồi, bây giờ mình tiến hành kết nối GitLab với lại Jenkins server ha. Bước bên trên mình đã kết nối Jenkins với cái máy lab server. Thì bước này mình sẽ kết nối giữa GitLab và Jenkins ha. Bây giờ trên con GitLab server mình sẽ cũng cần phải add host để nó hiểu được cái máy Jenkins ha. Rồi, trên máy GitLab. Rồi, mình cần phải cho phép cái thằng webhook nó có thể kết nối được trong mạng ha. Mình sẽ vào phần admin area setting network outbound, tích chọn cái này. Rồi, admin area admin area setting network outbound request. Rồi, mình cần allow cái này webhook nè. Đó. Rồi, mình lưu lại ha, save lại. Ok. Rồi, mình sẽ tạo user Jenkins có quyền admin ở trên GitLab ha. Để một lát nữa mà mình sẽ sử dụng user này để mình kết nối ha. Rồi, Jenkins user new user Jenkins rồi admin ha, admin create edit đặt password ha. Rồi mình sẽ tiến hành mình log qua cái user Jenkins này ha. Jenkins rồi tiến hành bỏ password. Jenkins. Rồi, ok. Tiếp theo mình sẽ tạo cái token ha. Rồi,
vô edit profile, add set token, add new token. Rồi mình sẽ cần một cái notepad đây để mình ghi lại cái token ha. Edit profile, set token, add new token. Đây, edit profile, set token, rồi, new token, rồi đặt tên ha. Zkin token đi, rồi hết hạn, mình cho đại rồi. Scope là API ha, rồi create, rồi mình sẽ cần copy cái token này quan tạm ở đây ha. Ok rồi, đây API nè ha. Rồi bây giờ qua máy Zkin mình cũng add host để nó hiểu được cái máy GitLab ha. Rồi. Trên máy Zkin. Rồi. Ok. Rồi mình sẽ tiến hành mình kết nối ha. Web home, setting system, kéo xuống phần GitLab. Rồi. Setting system, rồi kéo xuống phần GitLab. Đây GitLab đây. Ok rồi mình sẽ đặt tên ha, GitLab server, rồi GitLab server, rồi GitLab host URL. Rồi mình sẽ copy ha. Rồi ok, mình kiểm tra lần nữa coi nó có dính khoảng trắng gì không. Đó rồi, rồi mình phải tạo cái credential cho nó ha. Ở đây hiện tại chưa có, mình phải tạo in. Rồi mình sẽ chọn là API token. Ok rồi mình sẽ chén cái token này nãy vô. Rồi mình đặt tên cho nó ha, bắt cao đi, rồi thêm vô. Rồi sau khi thêm thì mình cũng đây mình chọn ha. Đó. Mình test connection coi nó thành công không. Rồi thành công rồi ha. Ok mình lưu lại, save lại. Rồi kiểm tra lại coi. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái dự án ha. Rồi mình tạo cái folder cho cái dự án. Giờ mình tạo cái dự án là con của folder đó. Rồi mình tạo cái folder tên là lab đi, và cái dự án là tên là test ha. Ok rồi new item, rồi folder nè, lab ha. Ok rồi lab, rồi lưu lại ha, save lại. Rồi create job, job này là cái dự án á, là test á. Byline test ha, đặt tên là test ý thường đi. Ok test byline. Rồi ok rồi mình lưu ý ha, nó là test nó nằm con của lab này ha. Rồi bắt đầu mình để tiến hành cấu hình cho cái job này ha. Rồi mình check vô đây, mình sẽ chọn cái build, cái history đó sẽ giữ cho mình 10 bản history ha, để mình có thể xem lại. Rồi ok, ở đây mình chọn GitLab server là cái connection này mình tạo đó. Rồi
ở đây mình sẽ trigger này mình sẽ sử dụng cái chức năng này ha. Đó, là để nó kết nối tới GitLab webhook nè. Đó. Rồi, vậy là khi mà GitLab nó có cái sự kiện push thì nó sẽ báo cho Jenkins biết ha. Cái này mình mệt này mình không cần. Rồi ví dụ là khi mà mình có người approve cái merge request thì nó sẽ báo cho Jenkins biết ha. Đó, ví dụ mình chọn đây cái này với cái này thôi. Rồi, ok. Rồi, tới phần này mình sẽ chọn HCM ha. Rồi, rồi chọn Git. Rồi tới phần repo URL thì ở đây mình sẽ sử dụng cái dự án test ha. Đây mình sẽ sử dụng cái này. Rồi mình sẽ copy cái URL đó, copy. Rồi mình sẽ tiến hành kết nối cái tạo cái kết nối chứng thực ha. Dạng username with password nè. Rồi ở đây mình sử dụng account Jenkins là hồi nãy mình tạo á. Rồi password của hồi nãy mình tạo ha. Rồi ở đây mình đặt gì cũng được. Đây đi. Ok, thêm vô. Rồi ở đây mình chọn. Rồi nó hết có lỗi rồi, nghĩa là nó kết nối thành công rồi ha. Rồi ở đây mình sử dụng nhánh main, mình sửa lại main ha. Đó, ở đây mình sử dụng nhánh main nè. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng cái file tên là Jenkins file ha, nghĩa là một lát nữa thay vì trước đây là mình sử dụng cái file này thì một lát nữa mình sẽ đổi tên file này đi hoặc là xóa đi, sau đó mình tạo một cái file mới tên là Jenkins file và mình viết cái script trong đó ha. Thì cái CI/CD nó sẽ dựa vô cái script trong cái file Jenkins file đó để nó chạy ha. Rồi cái này là Jenkins file, rồi mình lưu lại ha. Ok, rồi các bạn cũng có thể tham khảo đây, thì cũng y chang nãy mình làm thôi. Giống gì thôi ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái webhook ở trên cái con GitLab. Rồi ok, mình sẽ lên GitLab. Mình đang đứng trong dự án test ha. Mình vô setting webhook. Rồi mình sẽ tiến hành add new một cái webhook ha. Rồi thì để cái webhook nó nói chuyện được với giữa Jenkins và GitLab thì mình tạo một cái API token hay trên con Jenkins trước ha. Rồi ok, mình sẽ vào phần admin security và tạo một cái API token. Rồi bên đây admin security tạo một cái token. Rồi mình đặt tên là gì? Đặt tên gì cũng được ha, đặt tên là admin token đi. Rồi admin token. Rồi mình cần copy lại này ha, chỉ lát nó mất. Rồi mình dán tạm ở đây. Rồi lên. Rồi lưu lại ha. Rồi tiếp theo mình cần import cái CA ở trên con GitLab để nó có thể kết nối với con Jenkins thông qua bot HTTPS ha, 443 ha. Rồi đầu tiên là mình cần copy cái nội dung của cái file CA ở trên con Jenkins, là nó nằm ở trong thư mục này ha. Mình copy trên con Jenkins ha.
copy đây đi. Đó, cái sợi dây nè, đó mình copy nó. Rồi trên máy GitLab đó, mình sẽ tạo qua cái file này ha, rồi dán cái nội dung của nó vô trên máy GitLab. Rồi dán nội dung này vô ha, copy vô, dán vô. Rồi có rồi ha. Rồi mình sẽ copy vô hai thư mục này ha. Copy. Rồi tiến hành update. Rồi báo có một cái được thêm vô. Rồi mình sẽ tiến hành mình config lại và restart cái GitLab ha. Rồi, mình sẽ test coi nó có lỗi gì không. Nó phải trả về code là không là ok ha. Rồi nó trả về code không là ok rồi ha. Ok nè. Rồi giờ tạo web hub nè, new web hub. Lên lại đóng này đi. Rồi hub mình test lại. Tại nãy mình restart cái service GitLab, giờ mình phải đợi nó on lại ha. Rồi mình đang đứng trong test rồi ha. Rồi mình add web hub. Rồi cái URL này nó sẽ đi theo cái format này ha. Jenkins user API token, rồi địa chỉ ha. Rồi và cái dự án của mình, project lab test ha, là tên dự án. Lab test ở đâu ra cái này thì các bạn qua đây. Lab nè, test nè, đây cái tên này nè, full project name nè, lab test nè ha. Rồi vậy giờ mình sẽ copy cái này, giờ mình sẽ sửa lại chút ha, sửa lại cái token. Copy dán như này ha. Rồi mình sẽ sửa lại cái token. Dán vô. Ok. Rồi khi nào có sự kiện gì xảy ra, khi có được push nè, khi có tắt nè, ví dụ vậy ha. Khi có merge request nè. Đó. Rồi ở đây mình sử dụng HTTPS ha, ra mình phải tích cho đây mới được ha. Rồi tiến hành thêm vô. Rồi mình tiến hành test ha. Mình test cái thử. Rồi nó báo 200, ở đây là sau một bước nè. Rồi mình phải qua bên đây mình xem coi nó có một cái trigger nào đó đang chạy không. Mình thấy nó chạy nè, nhưng mà nó bị fail. Nó fail là tại vì mình chưa có cái Jenkins file ở trên đây ha. Nó chưa có Jenkins file ở trong cái này. Đó. Mình phải tạo Jenkins file thì nó mới chạy. Còn trước mắt nó trigger nhưng mà báo lỗi thôi, nhưng mà là ok ha. Còn nếu mấy bạn mà nãy mà nó báo 200 nhưng mà qua đây mà nó không có một cái build trigger nào xuất hiện thì vẫn là fail ha. Nó bắt buộc phải vừa có 200, mã 200 mà vừa có cái build được trigger bên đây thì mới là thành công ha. Rồi bây giờ mình sẽ đổi tên cái file này, rồi mình sẽ tạo cái Jenkins file ha cho nó ha. Rồi mình sẽ đổi tên. Ở đây khi mình đổi tên nó cũng sẽ tạo một cái trigger ở bên kia. Rồi bên này mình sẽ thấy đằng đỏ thấy không, nó đã trigger rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái Jenkins file ha, new file.
Rồi, Jenkins file chữ J viết hoa nha. Jenkins file đây. Rồi, nội dung mình đang test thì nội dung cơ bản thôi. Nội dung là gì? Mình sẽ tạo một cái state tên là info ha. Tại vì cái state tên là build, deploy hay checklog thì giờ mình đặt tên cái state là info. Rồi nó sẽ chạy những cái câu lệnh này ha. Ok, đây nó sẽ gọi tới cái con agent tên là lab server 2 ha, label đó để mình tạo. Được chưa? Rồi, bây giờ mình sẽ nhờ thằng ChatGPT nó pop hết lại cho mình ha. Rồi, mình copy. Rồi, mình dán vô đây ha. Rồi, ok, commit. Rồi, đấy, nó xuất hiện cái job số 3 nha. Ở đây nó sẽ lưu lại cho mình 10 bản. Hồi nãy mình cấu hình đó, nó lưu lại lịch sử 10 bản để mình có thể xem lại hoặc mình chạy lại gì đó ha. Rồi mình bấm vô đây, mình vô Control Notebook, mình coi thử. Rồi báo thành công này ha. Vậy nó làm cái gì ở đây? Rồi đầu tiên mình sẽ thấy là nó đã lấy nó có load cái những cái file ở đây nha. Nó lấy những cái file đây, nó load về thư mục nào. Rồi mình sẽ kiếm coi nó đưa về thư mục nào đây. Đây, nó về thư mục này. Rồi mình xem thử nha. Copy trên con lab server. Rồi đó. Rồi ok, giờ nó đã làm cái gì nữa? Rồi nó liệt kê ra là đó, tên các file nó lấy về nè. Rồi nó đây nó chạy bằng user tên là Jenkins ha, sử dụng user Jenkins đó. Rồi mấy bạn có thể coi đây, ví dụ vô đây đó. Nó có hai bước. Bước đầu tiên là nó check out cái SCM đó. Check out SCM là làm những cái gì đó. Ở đây mình sẽ thấy nó chia ra ha. Đó, nó git config nè. Rồi cái state info nãy nè, nó sẽ chạy cái mấy cái lệnh ở trong đây ha, mấy cái lệnh hồi nãy đó. Đó, ví dụ vậy ha. Rồi đây là cái plugin Ocean Blue nè. Đó mình bấm vào đây đó. Cái giao diện này thì nó dễ nhìn hơn cái byline overview nãy ha. Đó. Đó, nó sẽ chia ra hai bước nè. Đó. Một bước là check cái SCM đó giống nãy đó, và một bước là nó chạy script nè. Đó. Đó. Rồi ở đây mình chạy lại được ha. Đó, relay nè. Đó, ví dụ mình sửa cái gì đó, ví dụ đây ls.la vậy anh h ví dụ vậy. Đó, mình run lại nè. Đó, nó tạo cái job số 4 ha. Ví dụ vậy. Rồi ok. Rồi. Đó, đường dẫn nè, và Jenkins Workspace Lab Test không? Đó. Rồi rồi bây giờ mình thử ha.
Rồi ở đây nè, mình thấy cái job của mình là nó khi mà nó trigger từ ở bên GitLab qua thì cái job mình nó tự chạy ha. Ví dụ giờ mình không muốn cái job nó tự chạy, nó phải manual, hoặc nó đưa ra mình cái sự chọn lựa là yes no. Ví dụ yes thì chạy cái CI đó, còn no là about là ngừng lại ha. Ví dụ vậy thì mình sẽ chỉnh lại cái file Jenkins file của mình chút ha. Rồi đây Jenkins file, edit đi đó, mình sẽ sửa lại cái nội dung như thế này, copy rồi mình nhờ ChatGPT nó format lại cho chắc ha. Rồi copy ha, rồi mình dán vô. Rồi ok, commit. Rồi ở đây mình thấy cái hash nè là ACFD gì đúng không? Rồi ở đây mình cũng sẽ thấy cái chấp số 5 này, mình xem cái revision đó, ACFD đó, nó sẽ trùng cái hash với bên đó đó, thấy không? Đó. Rồi bây giờ mình sẽ bấm vô output nè, mình thấy là nó tới chỗ này nó ngừng lại, nó đợi mình nè. Nó ví dụ bấm vô đây, nó yes no này, thấy không? Yes làm gì, no làm gì đó. Ví dụ yes là chạy tiếp đó. Hoặc là mình sẽ bấm vô đây đó, mình dễ nhìn hơn nè, select yes to continue nè đó, còn no là không chạy, ngừng nè. Rồi about rồi này đó. Rồi ví dụ như mình chạy lại cái này đi. Rồi 7. Rồi mình bấm vô bộ input. Rồi giờ mình chọn Z ha, mình hãy chọn no thì chọn Z nè. Đó, đó nó chạy tiếp không? Đó, nó chạy những cố định của mình. Đó. Đó thì bây giờ là phải có được sự đồng ý của ông leader gì đó. Ông vô đây ông nhấn thì nó mới chạy ha. Còn không thì nó sẽ không chạy. Nó không còn tự động nữa. Đó. Nó chỉ là delivery thôi. CD mà delivery chứ phải deploy ha. Đó. Ví dụ vậy. Rồi. Ok, vậy là mình hiểu rồi ha. Rồi tiếp theo. Rồi, bây giờ còn một cái nữa, lúc nãy nếu mà mấy bạn cấu hình, mấy bạn sẽ để ý có một cái bước chỗ này. Rồi, mình vô test lại ha, config. Rồi, phần byline nè. Rồi, mấy bạn sẽ thấy ở đây hồi nãy mình chọn SCM ha, nếu bây giờ mình không chọn SCM thì sao? Đó, mình chọn cái này thôi. Thì chỗ này nó cho mình điền trực tiếp cái script vô ha. Đó. Rồi, ví dụ ở đây mình điền cái script vô. Rồi, giờ mình điền cái script nè, đơn giản vậy thôi ha, mình điền thử ha. Mình copy, mình dán qua cho ChatGPT nó format cho mình ha. Rồi copy, rồi, dán vô ha. Rồi save lại. Rồi ở đây mình không thấy chuyện xảy ra hết đúng không? Vậy bây giờ cái script đó mình muốn chạy thì mình phải bấm vô chữ build now. Đó, cái số 8 chạy này. Đó, đây là cái số 8 chạy nè. Đó. Các bạn thấy nó khác biệt điểm nào?
Như vậy bây giờ mình ở đây, giờ mình bỏ đây đi, chuyện gì xảy ra? Mình xem lại ha. Ngày số 8 rồi đúng không? Mình chạy số 9. Mình bút. Rồi, bạn thấy chuyện gì nó xảy ra? Rồi, bây giờ mình sẽ thử mình vô đây mình xóa nha. Rồi mất hết rồi ha. Ok, bây giờ mình sẽ trở lại. Số 10 nó đúng chứ. Rồi. Nãy mình xóa chưa hết, nó còn những file ẩn ha. Rồi mình xóa hết. Rồi, lúc này là xóa hết rồi nè. Rồi bây giờ trả lại bên đây nha. Rồi 11. Cần xong bút. Rồi. Các bạn thấy là gì? Nó không có gì hết ha. Như vậy là nó không có clone những cái file ở trên GitLab ở trong cái project test này đem về ha. Rồi bây giờ nếu mình cấu hình ở đây phần trigger, chọn lại cái này, đúng chưa? Y chưa cũ đúng không? Save mệt nè, đó. Rồi mình save lại nha. Rồi mình build nào. Rồi 12 ha. Rồi 12 chạy. Mình cho nó bút. Rồi các bạn để ý gì không? Nó cũng không clone về, đúng chưa? Đúng không? Như vậy khi mà mình sử dụng cái pipeline dạng này, dạng script này, khi mình sử dụng cái pipeline dạng này thì nó không có sử dụng cái webhook nha. Cái webhook là nó sẽ mất tác dụng, coi như nó không hiểu cái phần GitLab gì cả. Cái này là những cái đoạn script nó chạy trực tiếp ở trên con lab server đó, và mình phải manual mình bấm vô build now thì nó mới chạy. Như vậy thì thường những cái này mình sẽ áp dụng để mình xem log này ha. Mình muốn xem một cái file gì đó nó đang tồn tại, đang có ở trên cái máy lab server này đó, thì mới sử dụng được ha. Còn bình thường mình muốn chạy CI/CD thì mình bắt buộc mình phải sử dụng cái SCM đó, thì nó mới hiểu cái webhook là gì, nó mới kết nối được tới cái GitLab để nó clone cái code về cho mình nha. Ok, các bạn lưu ý cái này ha, cái chỗ này quan trọng đó, sự khác biệt đó, giữa cái pipeline script và cái pipeline form SCM ha. Rồi ok, cái này là quan trọng nha. Rồi tiếp theo mấy bạn để ý là cái lab server này mỗi lần mà mình reboot lại thì mình bắt buộc mình phải chạy lại cái câu lệnh này, đúng không? Đó, thì bây giờ làm sao để khi mà cái máy này nó khởi động lại thì nó phải tự động nó chạy cái này ha. Thì mình sẽ chuyển cái này thành dạng service
Đó, thì ở đây mình cũng có hướng dẫn rồi, mình làm thử luôn ha. Rồi bây giờ trên cái máy lab server, đúng chưa, mình sẽ chuyển nó về user root. Rồi chuyển về root rồi ha. Rồi mình sẽ tạo thư mục và copy mấy file này qua. Rồi, mình sẽ copy 2 file này qua ha. Rồi mình thấy ha, copy được 2 file. Rồi mình sẽ cấp quyền, mình làm nhanh mấy cái này ha. Rồi tạo service. Rồi đây mình sẽ dùng user Jenkins, group Jenkins nha. Rồi mình ở đây mình chú ý cái câu lệnh này ha, coi nó có khác không. Nó khác thì mình phải sửa lại ha cho đúng. Copy, mình dán vô ha. Rồi lưu lại. Rồi mình ngó lại câu lệnh xíu coi nó có khác gì không. Rồi tab server 2 đúng rồi ha. Ok, rồi mình tiến hành mình enable nó luôn ha. Rồi start nó luôn. Rồi kiểm tra switch. Rồi mình thấy nó đương nhiên rồi nè. Đó, connect ha. Ok, rồi bây giờ thử mình reboot lại. Thử xem sau khi reboot thì nó có kết nối hay không ha. Reboot. Đóng bớt này đi. Rồi mình lên con Jenkins. Rồi mình đang thấy cái lab server nó offline rồi ha. Rồi giờ mình đợi nó reboot xong nó có báo online không ha. Hiện tại nó offline nè. Đó. Mình đợi chút ha. Lab server. Rồi. Đó, lab server online đó. Ok ha, nó tự động nó chạy rồi đó. Thì connect. Rồi mình kiểm tra thử cái log thôi, nó có báo connected đó. Ok ha. Rồi như vậy là nếu mà con lab server nó có bị mất điện mà nó reboot lại thì nó cũng tự động nó kết nối ha, nó cũng chạy lại cái file đó. Rồi như vậy là cái bài lab cơ bản của mình ở đây đã kết thúc ha. Bài sau mình sẽ ứng dụng cái CI/CD của Jenkins này cho các cái dự án full stack mình ha, bao gồm backend và frontend để mình hiểu sâu hơn. Còn trước mắt là mình chỉ chạy một vài cái câu lệnh script cơ bản để mình xem thư mục, mình xem user. Còn chứ mình chưa có CI và CD gì đúng cả. Thì cái bài sau mình sẽ chi tiết hơn ha. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở cái bài sau ha. Rồi bye bye các bạn nha.